Dù Trung Quốc đang rất tức giận vì Mỹ đưa tàu chiến qua eo biển Đài Loan, nhưng theo một số nguồn tin, hai nước vẫn đang xem xét khả năng họp cấp ngoại trưởng bên lề hội nghị G20. Căng thẳng giữa Nga-Mỹ đang có dấu hiệu dịu lại, hai nước có thể khởi động đàm phán chiến lược trong tháng sau. Thêm vào đó, Trường An ninh Nga nói nước này có thể hợp tác với Mỹ chống hacker. Lại một phát ngôn bằng đậm chất Tổng thống Philippines, hết dọa bỏ tù, ông Duterte tuyên bố ai không tiêm vaccine sẽ bị bắt lại và chích vào mông. Và nếu không chịu tiêm nữa thì hãy rời khỏi Philippines. Nhật Bản gây lo ngại khi tái khởi động lò phản ứng hạt nhân 44 năm tuổi. Lãnh đạo quân đội Myanmar đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Nga. Không cần đợi tới cuối tuần như lời đồn, tờ Apple Daily của Hồng Kông thông báo chính thức đóng cửa, lập tức người dân đổ xô đi mua báo, tuyên bố tự do ngôn luận đã chết. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gọi điện cho 3 phi hành gia trên trạm vũ trụ. World Bank đồng ý tăng ngân sách cho chống biến đổi khí hậu. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Vào ngày 23 tháng 6 vừa qua, tờ Financial Times dẫn các nguồn thạo tin cho biết Mỹ và Trung Quốc đang thảo luận khả năng tổ chức một cuộc họp giữa Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị bên lề hội nghị cấp bộ trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra ở Ý vào tuần tới. Theo Financial Times, Mỹ và Trung Quốc đang thảo luận khả năng tổ chức một cuộc họp giữa Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị bên lề hội nghị cấp bộ trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra ở Ý vào tuần tới. Bên cạnh đó, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đã thông báo với phía Bắc Kinh về kế hoạch của Thủ tướng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đến Trung Quốc trong mùa hè này. Nhà Trắng cũng đã có các cuộc thảo luận nội bộ với việc cử Ngoại trưởng Blinken hoặc Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan tới Trung Quốc trong năm nay. Các động thái này có thể tạo nền tảng cho cuộc gặp song phương cấp cao giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo G20 diễn ra tại Rome vào tháng 10 tới. Tuần trước, Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan cho biết Nhà Trắng sẽ xem xét tổ chức các cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong bối cảnh quan hệ hai nước đang tồn tại nhiều bất đồng thương mại. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình CNN vừa qua, Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin cho biết các cuộc đàm phán Nga-Mỹ về sự ổn định mang tính chiến lược có thể được khởi động vào tháng 7 tới đây. Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin cho biết trong một cuộc phỏng vấn với CNN, Nga cần tái can dự với Mỹ và hai bên sẽ bắt đầu đàm phán vào tháng 7. Ông bày tỏ hy vọng đây sẽ là các cuộc đàm phán về ổn định chiến lược. Đó sẽ là nhân tố bổ sung cho hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược START và phía Nga hy vọng tiến trình này có sự tham gia của tất cả những thành phần cần thiết. Khi bình luận về hiện trạng các mối quan hệ Nga-Mỹ sau cuộc gặp mới đây giữa Tổng thống Vladimir Putin và người đồng cấp Joe Biden, Đại sứ Kelin lưu ý rằng mức độ căng thẳng hiện nay trong mối quan hệ Nga-Mỹ sẽ cần đến nhiều hơn các cuộc gặp thượng đỉnh để tìm ra chìa khóa giải quyết những bất đồng. Trước đó, ngày 16 tháng 6, theo đề xuất của Washington, Hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ đã diễn ra tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ. Thưa quý vị, ông Alexander Bornikov, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB mới đây cho biết nước này hoàn toàn có thể hợp tác với Mỹ nhằm chống lại tội phạm trên mạng, nhất là khi các cuộc tấn công vào Mỹ xuất phát từ Nga gia tăng mạnh trong thời gian qua. Phát biểu tại một diễn đàn an ninh ở thủ đô Moscow của Nga, mới đây ông Rosnikov nói, chúng tôi, Nga và Hoa Kỳ hoàn toàn có thể hợp tác về vấn đề tội phạm trên mạng, theo nguyên tắc có đi có lại. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cũng đồng quan điểm khi cho rằng hai bên nên ngồi lại và trao đổi thẳng thắn về vấn đề trên. Một quan chức cao cấp Nga cho biết họ đang chờ tín hiệu phản hồi từ Washington. Tuần trước tại hội nghị thượng đỉnh Geneva, Tổng thống Biden nói với người đồng cấp Nga về những vụ tấn công mạng nhắm tới hệ thống cơ sở hạ tầng của Mỹ, một trong các vụ tấn công dẫn đến việc phải đóng cửa một hệ thống đường ống dẫn đầu quan trọng. Mỹ cho rằng các vụ tấn công trên có liên quan đến chính phủ Nga hoặc được thực hiện từ lãnh thổ Nga. Điện Kremlin đã bác bỏ mọi cáo buộc dính líu. Quý vị thân mến, trong bối cảnh nhận thấy tình hình tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 đang diễn ra quá chậm chạp, vừa qua, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte khẳng định người dân nào không muốn tiêm vaccine Covid-19 sẽ bị bắt và chích vaccine vào mông. Ngoài ra, ông còn giận dữ tuyên bố ai không tiêm thì hãy rời khỏi Philippines, đi Ấn Độ hay đi Mỹ gì đó. Đây không phải là lần đầu tiên ông Duterte có những phát ngôn gây sốc như vậy. Trước đó, ông đã từng dọa người dân nếu không tiêm vaccine sẽ bị bỏ tù.
Trong một bài phát biểu trên sóng truyền hình, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tuyên bố, đất nước chúng ta đang đối mặt với một thảm họa, một tình huống khẩn cấp quốc gia. Nếu các bạn không muốn chích vaccine, tôi sẽ ra lệnh bắt và sau đó chích vô mông các bạn. Tổng thống Duterte được biết đến là một chính khách có những phát ngôn cứng rắn và ngôn từ đôi khi gây sốc, không phù hợp với phong cách của những chính trị gia truyền thống. Nguyên nhân của các phát biểu gay gắt này là do không hài lòng về tình trạng nhiều người Philippines từ chối tiêm vaccine và cho rằng điều này dẫn tới việc virus lây lan nhanh. Ngoài ra, ông Duterte cũng nhấn mạnh những ai không chích vaccine thì hãy rời khỏi đất nước. Vị tổng thống này yêu cầu nhà chức trách tập hợp danh sách những công dân không chấp hành việc tiêm chủng. Ông nói, nếu các anh không muốn được chích ngừa thì rời khỏi Philippines đi, hãy đi tới Ấn Độ hoặc Mỹ gì đó. Đáp lại tuyên bố này, một số ý kiến phản bác và cho rằng Tổng thống không thể ra lệnh bất cứ ai nếu người đó không hề phạm tội. Thưa quý vị, vào 10 giờ sáng ngày 23 tháng 6, công ty điện lực Kansai đã khởi động lại lò phản ứng số 3 tại nhà máy điện hạt nhân Mihama ở tỉnh Fukui, phía tây Nhật Bản. Đây là lò phản ứng cũ nhất được tái khởi động kể từ thảm họa hạt nhân Fukushima năm 2011. Nhật Bản chỉ cho phép các lò phản ứng hoạt động trong 40 năm. Vì vậy, việc tái khởi động lò phản ứng 44 năm tuổi đã vấp phải sự phản đối của một số chuyên gia. Vào ngày 23 tháng 6, công ty điện lực Kansai đã khởi động lại lò phản ứng số 3 tại nhà máy điện hạt nhân Mihama ở tỉnh Fukui, phía tây Nhật Bản. Đây là lò phản ứng cũ nhất được tái khởi động kể từ thảm họa hạt nhân Fukushima năm 2011. Theo ông Katsuhiro Suzuki, cựu phó chủ tịch Ủy ban Năng lượng Nguyên tử Nhật Bản, ông nghi ngờ quá trình cấp phép cho lò phản ứng hoạt động lại. Ông Suzuki lo ngại về sự thiếu minh bạch và việc sử dụng các khoản trợ cấp để kêu gọi địa phương cấp phép. Theo Reuters, các quan chức của Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp đã đến tỉnh Fukui 110 lần trong khoảng thời gian 2 năm cho đến đầu năm nay. Các quan chức của Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp là cơ quan ủng hộ việc khôi phục điện hạt nhân. Các chuyến thăm đến Fukui đã được nêu ra trong một phiên điều trần gần đây của Ủy ban trong Quốc hội Nhật Bản. Trước khi thống đốc tỉnh Fukui ký cấp phép cho lò phản ứng số 3 tái khởi động, tỉnh này đã nhận được khoản trợ cấp 23 triệu đô la. Thưa quý vị, tại Hồng Kông vào thứ Tư 23 tháng 6, trong phiên tòa xét xử anh Tong Yin-kit, người đầu tiên bị buộc tội theo luật an ninh quốc gia mà Trung Quốc áp lên đặc khu này hồi năm ngoái, đã không nhận tội. Anh Tong bị cáo buộc là kích động chủ nghĩa ly khai và khủng bố khi anh lái xe máy của anh vào các sĩ quan trong cuộc biểu tình hôm 1 tháng 7 năm ngoái. Anh Tong Yin-kit, người đầu tiên bị buộc tội theo luật an ninh quốc gia mà Trung Quốc áp lên đặc khu hành chính Hồng Kông hồi năm ngoái, đã không nhận tội. Trong phiên tòa của anh không có bồi thẩm đoàn và cũng không được quyền bảo lãnh. Trường hợp của Tong Yin-kit được coi là một sự rời bỏ truyền thống thông luật của Hồng Kông, đồng thời là lời cảnh báo đanh thép rằng khẩu hiệu giải phóng Hồng Kông, cách mạng của thời đại chúng ta là chủ nghĩa ly khai. Anh Tong bị bắt vào ngày 1 tháng 7 năm 2020, vài giờ sau khi ban hành luật an ninh quốc gia, trừng phạt những gì Trung Quốc coi là lật đổ, ly khai, khủng bố và cấu kết với các thế lực nước ngoài. Với mức án cao nhất lên đến tù chung thân, anh đã không nhận tội với tất cả các cáo buộc. Thưa quý vị, từ Apple Daily, nhật báo có thâm niên 26 năm ở Hồng Kông, vào ngày 23 tháng 6 vừa qua đã thông báo đóng cửa sau khi tổng biên tập bị bắt vì cáo buộc thông đồng với nước ngoài. Next Digital, công ty mẹ của Apple Daily, cho biết trong một tuyên bố ngắn gọn rằng ở tình cảnh đang diễn ra trên khắp Hồng Kông hiện nay, Apple Daily dạng bản in sẽ xuất bản ấn bản cuối cùng muộn nhất là vào thứ Bảy, ngày 26 tháng 6, và phiên bản điện tử sẽ không còn truy cập được từ sau 23 giờ 59 phút cùng ngày. Tuy nhiên, chỉ vài phút sau đó, Apple Daily thông báo trên trang web rằng tờ báo sẽ ngừng hoạt động từ nửa đêm nay và ngày mai 24 tháng 6 sẽ là ngày xuất bản cuối cùng. Trang web của Apple Daily sẽ ngừng cập nhật từ nửa đêm nay. Động thái diễn ra sau khi tổng biên tập cùng 4 giám đốc của tờ Apple Daily bị bắt vì nghi ngờ âm mưu cấu kết với lực lượng nước ngoài theo luật an ninh quốc gia Trung Quốc. Thưa quý vị, ngay sau khi Apple Daily tuyên bố đóng cửa, rất đông người dân đã đổ xô đến các quầy báo để mua ấn phẩm cuối cùng của tờ báo này như một cách để nói lời tạm biệt nhật báo có thâm niên 26 năm ở đặc khu, đồng thời thể hiện sự bất mãn với chính quyền đặc khu. Nhiều ý kiến cho rằng tự do ngôn luận ở Hồng Kông đã chết. Vào ngày 23 tháng 6 vừa qua, tờ báo 26 năm tuổi của Hồng Kông là Apple Daily đã chính thức đóng cửa. Ấn bản cuối cùng được phát hành là vào ngày 24 tháng 6. Trước đó, 6 nhân viên bao gồm tổng biên tập đã bị bắt theo luật an ninh quốc gia vì bị cáo buộc thông đồng với lực lượng nước ngoài. Đây là trường hợp đầu tiên của các cơ quan chức năng nhắm vào một phương tiện truyền thông ở Hồng Kông theo luật an ninh quốc gia. Sự kết thúc của tờ 26 năm tuổi đã làm nảy ra một cuộc tranh lửa dữ dội giữa hai luồng ý kiến. Một bên là ủng hộ dân chủ với cảnh báo tự do báo chí đã không còn.
Một bên ủng hộ chính quyền, cho rằng việc này là cần thiết để ngăn bất đồng chính kiến, giúp ổn định tình hình xã hội ở đặc khu. Nếu Apple Daily không thể tồn tại thì không có tự do báo chí. Một tổ chức kiên trì như vậy cũng có thể mất đi tiếng nói, thì tôi nghĩ các tổ chức truyền thông khác cũng sẽ sợ hãi. Một người khác cho rằng, ngoài tài chính và giải trí, tất cả tin tức Hồng Kông ở Hồng Kông đều có trên mặt báo. Nếu nhìn vào những năm gần đây, tất cả các tờ báo có chung một nội dung trên trang nhất. Chỉ có Apple Daily là khác biệt, tờ báo này dám nói về sự thật. Công ty chủ quản và cũng là nhà xuất bản của tờ báo Nest Digital trong một tuyên bố cho biết quyết định đóng cửa tờ báo do hoàn cảnh hiện tại ở Hồng Kông. Vào ngày 22 tháng 6 vừa qua, lãnh đạo quân đội Myanmar, Thống tướng Min Aung Hlaing đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Nga, ông Sergei Shoigu, tại thủ đô Moscow. Hãng thông tấn RIA của Nga đưa tin, ông Sergei Shoigu nói với nhà lãnh đạo quân đội rằng Nga cam kết tăng cường quan hệ quân sự với Myanmar dựa trên sự hiểu biết, tôn trọng và tin cậy lẫn nhau. Bên cạnh đó, cũng nhân dịp này, ông Min Aung Hlaing đã tham dự hội nghị an ninh quốc tế khai mạc tại Moscow cùng ngày. Vào thứ Tư 23 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã đến Berlin để tham gia hội đàm với người đồng cấp Đức và Thủ tướng Angela Merkel. Ngoài ra, ông Blinken cũng sẽ tham dự hội nghị Berlin lần thứ 2 về Libya. Chuyến thăm của nhà ngoại giao hàng đầu Mỹ tới Đức là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du châu Âu. Sau Đức, ông sẽ đến Pháp, sau đó là các thành phố Rome, Vatican, Paris và Matera của Ý để tham dự hội nghị thượng đỉnh của các ngoại trưởng G20. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị, vừa qua Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa có cuộc nói chuyện qua điện thoại với 3 phi hành gia vừa lên trạm vũ trụ mới của Trung Quốc để động viên họ. 3 phi hành gia lên trạm vũ trụ Thiên Cung từ ngày 17 tháng 6 và sẽ ở đó trong 3 tháng. Họ là những người đầu tiên ở lại vũ trụ trong thời gian dài như vậy, để Trung Quốc thực hiện mục tiêu trở thành quốc gia đơn lẻ duy nhất tự lắp đặt và vận hành trạm vũ trụ của riêng mình. Trong cuộc nói chuyện diễn ra trong 5 phút, ông Tập cảm ơn 3 phi hành gia vì công việc của họ trong vũ trụ. Cuộc điện thoại cho thấy lãnh đạo Trung Quốc coi trọng chương trình khám phá vũ trụ như thế nào. Các bạn sẽ ở lại 3 tháng trong vũ trụ và khi ở đó, công việc và cuộc sống của các bạn sẽ được đặt trong trái tim của người dân Trung Quốc. Cuộc sống của các bạn ở đó thế nào? Công việc có suôn sẻ không? 3 phi hành gia đứng cạnh quốc kỳ Trung Quốc và lá cờ của Đảng Cộng sản đã làm động tác chào ông Tập và cảm ơn đất nước đã ủng hộ. Cả 3 người đều xuất thân là quân nhân và là đảng viên. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn Chủ tịch Tập về những lời quan tâm này. Tình trạng vật chất của chúng tôi rất tốt, mọi công việc diễn ra rất suôn sẻ. Những thành tựu khoa học và công nghệ của Trung Quốc gần đây được tô đậm khi Đảng Cộng sản Trung Quốc chuẩn bị kỷ niệm 100 năm thành lập vào tuần sau. Phi hành gia Ni Hai Sheng nói trong một cuộc họp báo trước khi lên đường rằng chương trình khám phá vũ trụ của Trung Quốc tạo nên một chương anh hùng mới trong lịch sử 100 năm đấu tranh của đảng. Thiên Cung sẽ là trạm lớn nhất, được một quốc gia duy nhất lắp đặt và duy trì trên quỹ đạo thấp của trái đất và được coi như biểu tượng của một chương trình vũ trụ của Trung Quốc. Thiên Cung sẽ cạnh tranh với trạm vũ trụ quốc tế ISS mà Mỹ, Nga, châu Âu, Canada và Nhật Bản đang vận hành. Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 6 vừa qua, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab đã đến thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Chuyến thăm diễn ra trong khuôn khổ chuyến công du 3 nước ở Đông Nam Á nhằm thúc đẩy quan hệ ngoại giao và thương mại với khu vực kể từ khi Vương quốc Anh rút khỏi Liên minh châu Âu. Ông Raab đã gặp người đồng cấp Campuchia Prak Sokhonn tại văn phòng Bộ Ngoại giao, trở thành Ngoại trưởng Anh đầu tiên đến thăm nước này sau 30 năm. Campuchia là điểm đến đầu tiên trong chuyến công du Đông Nam Á của Ngoại trưởng Anh. Tiếp theo sẽ là Việt Nam và Singapore. Mới đây, Ngân hàng Thế giới World Bank đã nhất trí tăng ngân sách chi cho chống biến đổi khí hậu lên 35%, cao hơn so với mục tiêu trước đó là 28% và công bố báo cáo tiến độ hàng năm. Động thái này diễn ra sau khi dự thảo về kế hoạch hành động chống biến đổi khí hậu của World Bank bị phàn nàn vì thiếu một chiến lược thực hiện rõ ràng. World Bank cũng cho biết ngân hàng này sẽ đưa ra một lộ trình để giúp các nước đang phát triển đạt được các mục tiêu đã cam kết trong Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu. Theo một quan chức của World Bank, kế hoạch này đánh dấu một bước chuyển đổi trong cách thức thực hiện của ngân hàng này, với việc đưa vấn đề khí hậu trở thành trọng tâm trong mọi chương trình của World Bank. Thưa quý vị, 80 năm về trước, vào ngày 24 tháng 6 năm 1941, do các cuộc ném bom của Đức Quốc xã, chính phủ Anh quyết định xây một căn nhà bí mật, nơi làm việc của các đại biểu quốc hội, cũng như nơi Thủ tướng Winston Churchill điều hành đất nước suốt thời gian diễn ra cuộc chiến. Vào ngày 24 tháng 6 năm 1941, các đại biểu Quốc hội Anh đã được dẫn tới một địa điểm bí mật để hội họp và làm việc. Địa điểm này đã tồn tại và được sử dụng trong suốt 9 năm sau đó.
Đây là nơi các nghị sĩ tranh luận và thông qua nhiều điều luật liên quan đến việc tham chiến của quân đội Anh cũng như xây dựng lại đất nước sau chiến tranh. Khi cuộc chiến kết thúc, địa điểm này mới được chính thức công khai với công chúng. Nói về kỷ niệm 80 năm sự kiện, Chủ tịch Hạ viện Anh Lindsay Hoyle cho biết, Thủ tướng Washington Churchill đi xuống khu vực làm việc của Quốc hội. Ông ấy nhìn thấy nhiều thứ bị bom tàn phá và nói rằng Quốc hội cần tiếp tục làm việc. Ông ấy không biết chính xác là sẽ làm việc chỗ nào, nhưng cảm ơn Chúa, nó là khu vực đó. Chủ tịch Hạ viện Lindsay Hoyle và Chủ tịch Thượng viện John McCain cũng đồng ý tổ chức chung kỷ niệm 80 năm sự kiện này để thể hiện tình đoàn kết cũng như khẳng định sức mạnh của nền dân chủ Anh. Ông McCain nói, điều này khẳng định trong thời điểm cần thiết, thời điểm khủng hoảng và cả hai viện của Quốc hội đều làm việc cùng nhau chặt chẽ. Được biết đến năm 1950, tòa nhà Quốc hội mới được xây dựng lại trên nền cũ chính thức được sử dụng. Trong giai đoạn đầu năm 1941, quân Đức tổ chức nhiều cuộc ném bom xuống nước Anh nhằm mục tiêu dọn đường cho việc đổ bộ. Tuy nhiên, đây chỉ là nghi binh, vì sau đó phát xít Đức dồn tổng lực để tấn công Liên Xô. Theo các nhà sử học, giai đoạn này, quân Đức chỉ cần đưa khoảng 1.500 xe tăng là có thể đè bẹp quân đội Anh sau khi họ đã chiếm xong nước Pháp. Một chuyên gia nhân quyền của Liên Hiệp Quốc mới đây cho biết, lính Eritrea láng giềng kế bên hiện vẫn đang kiểm soát một phần tỉnh Tigray của Ethiopia một cách có hệ thống. Ông cũng kêu gọi lực lượng này nhanh chóng rút đi, trong bối cảnh có nhiều tiếng nói hối thúc điều tra các vụ lạm dụng, bạo lực và bắt cóc liên tục xảy ra trong khu vực trong thời gian qua. Ông Mohamed Abdel Salam Babiker, báo cáo viên về nhân quyền của Liên Hợp Quốc tại châu Phi, mới đây đã trình bày trước Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc rằng tại tỉnh Tigray của Ethiopia, lính Eritrea đã gây ra nhiều tội ác như sự tử hàng loạt, lạm dụng và bắt cóc người tị nạn. Eritrea đã gửi quân đến Tigray sau khi quân đội Ethiopia tiến hành phản công chống lại các hành động tấn công cơ quan công quyền của mặt trận giải phóng Tigray. Eritrea đã từ chối thừa nhận sự hiện diện trong một thời gian dài, tuy nhiên gần đây đã công khai xác định lính của mình có mặt tại Tigray nhưng bác bỏ cáo buộc vi phạm nhân đạo. Báo cáo viên Babiker nói với Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc rằng, theo thông tin chúng tôi có được, lính Eritrea đã kiểm soát có hệ thống một số khu vực ở Tigray, nhất là hai trại tị nạn Hissas và Simeba. Việc một số người bị mất tích và bạo lực đang gây ra sự quan ngại rất lớn. Bộ Ngoại giao Eritrea phản hồi với báo cáo rằng, từ nhiều năm qua, Hội đồng Nhân quyền có trụ sở tại Geneva, Thụy Sĩ đã có nhiều thiếu sót và thông tin không chính xác về Eritrea. Được biết, Tigray là một tỉnh đầy bất ổn của Ethiopia. Xung đột giữa quân đội chính phủ và lực lượng cực đoan mặt trận dân tộc giải phóng Tigray dai dẳng hàng chục năm qua, gây ra nhiều khủng hoảng nhân đạo. Tigray cũng có đường biên giới với Eritrea ở phía đông bắc. Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 6 vừa qua, Ủy ban châu Âu thông báo họ sẽ thực hiện các thủ tục pháp lý cần thiết để chống lại đạo luật chống LGBT mới của Hungary. Vì chủ tịch cơ quan này, bà Ursula von der Leyen cho biết đã chỉ thị cho các ủy viên gửi thư cho chính phủ Hungary để bày tỏ mối quan tâm của EU trước khi dự luật có hiệu lực. Trong một cuộc họp báo về kế hoạch khôi phục kinh tế của Bỉ cùng với Thủ tướng Alexander De Croo, Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen cho biết dự luật LGBT của Hungary thật đáng xấu hổ. Dự luật cấm phổ biến trong trường học những nội dung ủng hộ quan hệ đồng giới và chuyển giới. Điều này đã khiến các nước EU vô cùng giận dữ. Vụ việc còn được công chúng biết đến rộng rãi hơn khi UEFA, cơ quan quản lý bóng đá của châu Âu, từ chối thắp sáng 7 sắc cầu vồng sân Munich ở trận tuyển đất với Hungary để phản đối dự luật này. Bà von der Leyen đã yêu cầu Ủy ban châu Âu tìm cách can thiệp theo cách thức hợp pháp vì bà cho rằng dự luật này phân biệt đối xử rõ ràng đối với một nhóm người dựa trên khuynh hướng tình dục của họ. Và nếu dự luật này được thông qua, các giá trị cơ bản của Liên minh châu Âu có nguy cơ bị xâm phạm nghiêm trọng. Vào ngày 23 tháng 6, Ban tổ chức Olympic và Paralympic Tokyo thông báo sẽ cấm bán đồ uống có cồn ở các địa điểm thi đấu của Thế vận hội mùa hè này. Bên cạnh đó, trong nỗ lực ngăn ngừa sự lây lan của dịch Covid-19, ban tổ chức cũng cấm khán giả mang đồ uống có cồn vào địa điểm thi đấu, đồng thời không cho phép khán giả có thân nhiệt từ 37,5 độ C trở lên hoặc những người có các triệu chứng như sốt vào sân để theo dõi các vận động viên thi đấu. Trước đó, ban tổ chức dự định sẽ cho phép bán đồ uống có cồn ở các địa điểm thi đấu sau khi tính tới việc có một hãng bia lớn của Nhật Bản là nhà tài trợ cho Olympic Tokyo. Tuy nhiên, việc bán đồ uống có cồn ở các địa điểm thi đấu vấp phải sự phản đối của Văn phòng Thủ tướng và Liên minh cầm quyền.
Trong diễn biến liên quan khác, Sở Cảnh sát thủ đô Tokyo đang lên kế hoạch soạn thảo các kế hoạch an ninh chi tiết để bảo đảm an toàn cho các địa điểm thi đấu và các khu vực lân cận sau khi các nhà tổ chức quyết định giới hạn số lượng khán giả tới sân theo dõi trực tiếp các vận động viên thi đấu ở mức 50%, sức chứa của địa điểm tổ chức nhưng không vượt quá 10.000 người. Trong ngày 22 tháng 6, lực lượng cảnh sát Tokyo đã tổ chức diễn tập an ninh quy mô lớn với sự tham gia của hơn 500 người, trong đó có cảnh sát chống bạo động. Tại cuộc diễn tập, các nhân viên cảnh sát đã thực hành các hoạt động bảo vệ yếu nhân, diễn tập chống khủng bố và kiểm soát đám đông. Vừa qua, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cho biết sẽ ân xá 9 nhà lãnh đạo phong trào ly khai của vùng Catalonia từ 9 đến 13 năm tù vì tội xúi giục nổi loạn trong cuộc trưng cầu dân Ý năm 2017. Và mới đây, lãnh đạo khu vực này, ông Pierre Aragonès cho biết việc ân xá cho 9 nhà lãnh đạo là không đủ và kêu gọi chính phủ Tây Ban Nha ân xá cho tất cả những người bị bắt với cùng tội danh. Đồng thời, ông Aragonès cho biết đã đến lúc Tây Ban Nha cho phép chính quyền của vùng này quyền tự quyết cho họ được trưng cầu dân Ý và tìm ra giải pháp tạo ra sự đồng thuận nội bộ nhiều hơn. Thưa quý vị, sau khi nối lại các chuyến bay quốc tế với Nga, giới chức ngành du lịch Thổ Nhĩ Kỳ đang tỏ ra tự tin hơn về việc hồi phục ngành này trong năm nay. Theo Phó Chủ tịch Liên đoàn Khách sạn Thổ Nhĩ Kỳ, Turofet, ông Mehmet Isler, trong năm 2020, số lượng khách du lịch đạt 16 triệu người và trong năm nay, ông Isler cho biết con số đó sẽ vượt qua 20 triệu lượt. Trong đó thì ông cũng bày tỏ kỳ vọng sẽ đón được 3 triệu khách du lịch từ Nga và 6 triệu người từ cộng đồng các quốc gia độc lập CIS. Sự kỳ vọng này không phải là không có cơ sở khi hiện tại Thổ Nhĩ Kỳ đang ghi nhận sự gia tăng đáng kể về lượt khách di chuyển bằng đường hàng không, cụ thể là 30%. Một tin vui về động vật, thưa quý vị, vào sáng sớm ngày 23 tháng 6, gấu trúc khổng lồ Shin Shin đã hạ sinh 2 chú gấu trúc con tại vườn thú Uno ở Tokyo. Đây là lần đầu tiên sau 4 năm gấu trúc con được sinh ra tại đây và lần sinh gần nhất diễn ra vào năm 2017 khi Shin Shin sinh Xiang Xiang. Những con gấu trúc sơ sinh là con thứ 6 và thứ 7 được sinh ra tại vườn thú. Hiện nay giới tính của 2 chú gấu trúc vẫn chưa được tiết lộ. Theo vườn thú, một trong 2 chú gấu trúc nặng 124 gram. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.